Chém nó đi. Anh ơi, buông anh tôi ra. Anh Hắc Hạt Tử ơi, xin anh, tiền chúng tôi nhất định sẽ trả. Đừng làm hại anh tôi. Chuyện gì thế này, chẳng phải tôi đang ngủ ở nhà sao? Đám người này là ai? Sao vừa vào đã đòi chém tôi? Bình tĩnh nào anh bạn, có gì từ từ nói, cần gì phải làm căng thế? Từ từ cái gì mà từ từ? Năm ngoái mày vay tao 1 vạn để trồng sâm, giờ đã 1 năm rồi, tao đến đòi nợ đây. Chuyện gì thế này? Xuyên không rồi à? Xuyên thì cũng phải xuyên cho tử tế chứ, anh. Thằng danh con, mày còn dám trốn à? Anh bạn, đừng nóng. Có gì từ từ nói, cần gì phải đổ máu? Nói cái gì mà nói? Tao tốn bao công sức mới tìm được mày đấy. Hôm nay phải cho tao câu trả lời. Giờ làm sao đây? Đồ đần, nghĩ nhanh lên. Đại ca, đừng nóng. Ông có chặt tay tôi đi chăng nữa, số tiền 1 vạn đó cũng chẳng đòi lại được đâu, chi bằng để tôi sống mà đi làm trả nợ cho ông. Đợi mày đi làm trả nợ á, thì tao phải đợi đến bao giờ? Con em gái mày trông cũng xinh xắn đấy. Thế này đi, nể tình cùng làng cùng xóm, mày gả con em gái cho cháu tao, nợ nần coi như xóa sạch, thế nào? Xóa chu, lại đây nào. Xem chú tìm vợ cho cháu có xinh không nào? Vợ, vợ xinh quá. Cháu cảm ơn chú. Vợ ơi, cho ông cái nào. Cút hết cho tao, hôm nay đứa nào dám đụng vào một sợi tóc của em gái tao, tao cho nó nằm cáng ra khỏi cái sân này. Trần Diệp, đừng có mà rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt, hôm nay nếu không muốn mất một cánh tay, thì giao con em gái mày ra đây. Phát hiện ký chủ đang gặp nguy hiểm. Hệ thống thông tin Sơn Chân mỗi ngày đã kích hoạt thành công. Thông tin hôm nay đã được cập nhật, gỗ mục trăm năm tại rừng thông dụng lá trường Bạch Sơn. Mục tiêu, linh chi tím hoang dã cực phẩm, giá trị ước tính 2 vạn một cây. Mày định làm gì? 1 vạn tao nợ ông, 3 ngày nữa tao trả cả gốc lẫn lãi, thiếu một xu, không cần ông động tay. Tôi, Tuần Diệp, tự chặt 2 tay cho chó ăn, giờ thì dẫn theo lũ, chó của ông cút khỏi nhà tôi ngay, được, cả làng nghe đấy nhé. 3 ngày nữa không thấy đủ 1 vạn đồng, em gái ông và đôi tay ông, tôi lấy tất. Này, ra đây, anh điên rồi à? 3 ngày lấy đâu ra 1 vạn đồng hả anh? Có bán cả hai anh em mình đi cũng không đủ. Tiểu Tuyết, đừng sợ, từ hôm nay, anh sẽ cho em ăn thịt mỗi ngày, kiếm lại số tiền nợ gấp 10, gấp trăm lần. Trường Bạch Sơn bí ẩn. Người khác vào núi là cửu tử nhất sinh, nhưng với kẻ có hệ thống như tôi, đó chẳng khác nào cây rút tiền riêng. Bố sao thế bố? Diệp, sao con lại chọc vào Hắc Hạt Tử? Nhà mình lấy gì mà trả 1 vạn đồng đây? Mục tiêu tức giận quá độ, tình trạng sức khỏe nguy kịch, khuyên bấm huyệt để thư giãn. Bố, đừng xúc động, hít sâu vào. Tiểu Tuyết, chốt chặt cửa vào. Trước khi anh về, ai gõ cửa cũng không được mở, anh vào núi một chuyến. Trời tối anh nhất định về. Thằng bé này sao như biến thành người khác thế nhỉ? Ồ, quả nhiên lạc đường rồi. Đây là Lạc Nhạn Phong, trường Bạch Sơn năm 1998 mà, đúng là vùng cấm nguyên sinh, tôi làm sao mà biết đường được. Phát hiện ký chủ đang lạc đường. Đã bật quét sâu. Phát hiện đi chệch lộ trình, khuyên nên quay lại. Tốt quá, giờ không lo lạc đường nữa. Phát hiện bẫy thú bỏ hoang cách 5 mét phía trước. Có hệ thống này rồi. Trường Bạch Sơn đúng là vườn sau nhà tôi rồi. Đã tới tọa độ, Tử Kim Quan dưới gốc cây mục trăm năm. Đúng là linh chi tím hoang dã trăm năm cực phẩm, thứ này đúng là thuốc tiên cứu mạng. Bất kỳ đoán nào cũng bán được giá trên trời, 1 vạn của thằng Hắc Hạt Tử tính là cái đinh gì? Cảnh báo, trong phạm vi 3 mét quanh mục tiêu, phát hiện sinh vật cực kỳ nguy hiểm đang ẩn nấp. Nhìn kìa. Nguy hiểm thật, bị rắn cắn là xong đời tôi rồi. Làm sao đây, 1 con thì còn đỡ. 2 con thì tôi chịu không đánh lại, cỏ đuổi rắn, không độc, mùi nhựa cây này có thể đuổi rắn. Cút ngay cho tao. May mà có hệ thống. Không thì tôi chết chắc rồi.
Khoan đã, bản đồ hệ thống tuy không đánh dấu, nhưng nhìn độ ẩm gỗ mục với hướng sợi nấm này. Đây là hàng cực phẩm, nấm hầu thủ hoang dã, hốt trọn ổ luôn, thứ này mà lên quốc yến thì nhất. Hắc hạt tử, ông muốn tiền phải không? Tao mang tiền về đập vào cái mặt chó của mày đây. Trần Tiểu Tuyết, anh mày chết trong núi rồi. Hôm nay mày không chịu cưới cháu tao, tao đốt nhà mày ngay bây giờ. Buông tôi ra. Buông ra. Cha nợ con trả, anh nợ em trả, thằng anh vô dụng của mày chắc bị sói ăn thịt rồi, đưa nó đi. Đứa nào dám đụng vào em gái tao? Tao cho nó nằm cáng ra khỏi cửa này. Ôi chà, thằng vô dụng chưa chết à? Cầm cái bao phân rách mà làm màu gì? 1 vạn của tao đâu? Tiền ông cần đây. Ôi giời ơi! Nấm hầu thủ to thế này, chắc phải mọc mấy chục năm rồi. Đống nấm rách này bán cùng lắm được vài trăm. Mày tưởng tao là thằng ăn mày à? Mù mắt chó rồi à? Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Để tôi xem nào. Trời đất ơi! Viền vàng óng ánh thế này, đây là tử kim chi, loại linh chi tím hoang dã trăm năm thuần khiết thế này, tôi cũng chỉ mới nghe người già kể lại, mỗi đóa này đều là tiên thảo cứu mạng đấy, đúng là báu vật vô giá. Thằng bé nhà họ Trần được sơn thần điểm hóa rồi, đây đâu phải nấm thường, đây là cục vàng thật đấy. Hắc hạt tử, đống linh chi này. Đừng nói là 1 vạn, mua cái mạng chó của ông còn thừa sức, mày đừng có dọa người. Chưa đổi ra tiền thì cũng chỉ là đống cỏ thôi, sáng mai tôi sẽ vào thành bán hàng, trưa mai 12 giờ, ông cầm giấy nợ đến đây lấy tiền rồi cút, được, coi như mày có gan, trưa mai mà không thấy đủ 1 vạn tiền mặt, tao sẽ bắt cả người lẫn đống nấm này đi, đi thôi. Này Diệp ơi, báu vật này lộ liễu quá, mai cháu vào thành là không yên ổn đâu. Dưới huyện buôn bán dược liệu phức tạp lắm đấy. Phức tạp đến mấy tôi cũng làm cho đảo lộn hết. Đi ăn mày đi, chỗ này không phải nơi ông đến. Hừ, tưởng là báu vật gì. Nhìn hình dáng, màu sắc này xem, chắc là hàng dởm trồng trong lồng kính chứ gì, cùng lắm là loại nấm đỏ 5 năm tuổi, lại còn nhuộm màu, đống rác này tôi mua tất 500 đồng, cầm tiền rồi cút ngay. Làm gì đấy, bỏ ra. Mắt chó của ông mù rồi à? Đây là tử kim quan hoang dã trăm năm đấy, bao tử còn nguyên, mũ nấm còn sợi vàng. 500 đồng còn chẳng mua nổi cục đất dính trên đó. Không biết hàng thì gọi chủ quán của ông ra đây cho tôi, dừng tay, để tôi xem dược liệu này. Thẩm tổng, cái này là hàng thật. Tử kim quan hoang dã trăm năm chính gốc trường Bạch Sơn. Bệnh của cụ Thẩm có cứu rồi. Này anh bạn, dược liệu này tôi lấy hết, anh ra giá đi. 10 vạn, thiếu 1 xu cũng không bán. 10 vạn, anh điên à? Anh có biết 10 vạn là bao nhiêu không? Đưa tiền cho cậu ta. Anh bạn phát tài rồi, tôi là Thẩm Vãn Chu, sau này ông hái được dược liệu quý ở trường Bạch Sơn, nhà họ Thẩm tôi thu mua hết, giá nào cũng chơi, thu mua, tử kim quan dược tính quá mạnh, người bệnh tim mạch suy kiệt, không dùng trực tiếp được, phải thêm 3 chỉ tuyết cáp dầu mới trung hòa được, kẻo cơ thể không chịu nổi, nguy hiểm đến tính mạng đấy, nể tình tiền nong cả, tôi dặn thêm câu này, nếu người bệnh tim mạch suy kiệt, tử kim quan này dược tính quá mạnh, không được dùng trực tiếp, phải thêm 3 chỉ tuyết cáp dầu mới trung hòa được, kẻo cơ thể không chịu nổi, chết ngay tại chỗ đấy, phải rồi, sao lão tổ không nghĩ ra nhỉ, thầy giáo đúng là thần y, Hắc hạt tử, rửa cổ chờ đấy, tao về tính sổ với mày, anh ma tử. Thằng bé xách cả hòm tiền ra khỏi bảo chi đường. Đúng, cả hòm đấy. 12 giờ rồi. Thằng Trần Diệp hèn nhát chắc chạy mất dép rồi. Anh em, dỡ nhà nó cho tao. Rồi bắt con bé kia về nhà tao. Hôm nay đứa nào dám động vào nhà họ Trần? Tao cho nó nằm cáng ra ngoài. Cái này, không thể nào, không thể nào. Ông đi cướp ngân hàng đấy à? Đếm đi, đủ 1 vạn không?
Thiếu một xu, tôi bù cho ông 1 vạn. Giờ cầm lấy đống tiền bẩn của ông đi, dẫn người của ông cút khỏi nhà tôi ngay. Còn dám bước vào nửa bước nữa thì đừng trách tôi không khách khí. Bà con làng xóm, trước đây Trần Diệp tôi sống không ra gì, nhưng hôm nay bà con thấy rồi đấy, chỉ cần còn dãy trường Bạch Sơn này, Trần Diệp tôi không bao giờ thiếu tiền, mọi người giải tán đi thôi. Trần Diệp nói đúng đấy, mọi người giải tán đi. Phát hiện ký chủ đã hóa giải nguy cơ chí mạng, điểm hy vọng tăng mạnh, hệ thống đã nâng cấp xong, mở khóa tính năng mới, quét sâu và cảnh báo địa hình. Ông chủ, cho tôi 2 cuộn dây leo núi ni lông chắc nhất, 3 cái túi chống nước loại lớn. Diệp này, cậu mua dây với cuốc sẻng, lại định vào rừng sâu nào thế? Dạo này khu lão hùng câu không yên ổn đâu, nghe bảo có gấu đen xuống núi đấy. Bác yên tâm, trưởng thôn, cháu chỉ vào quỷ quật nhai trong cùng lão hùng câu thôi, lấy ít hàng thôi. Quỷ quật nhai á, cậu điên rồi à? Chỗ đó là vách đá dựng đứng cả 100 mét, đá thì bở tơi cả rồi. Dưới vực toàn xương trắng của tổ tiên ta đi hái thuốc mà ngã xuống đấy. Trời ơi, chú đi nộp mạng à? Trong nguy mới có cơ hội đổi đời. Bác cứ yên tâm, bác trưởng thôn, cháu về sẽ mời bác chén rượu. Khổ thân, thằng bé này vì tiền mà điên rồi. Quỷ hưu nhai này đúng là danh bất hư truyền. Hệ thống, bật cảnh báo địa hình. Đã bật cảnh báo địa hình. Đã khóa mục tiêu, thạch hộc thiết bì hoang dã cực phẩm. Đã khóa mục tiêu, tuyết bán quần. Cảnh báo, tỷ lệ tử vong khi leo trèo lên tới 99%. Dù chỉ còn 1%. Nhờ hệ thống, tôi cũng biến nó thành 100%. Cảnh báo, phía trước 2 mét, đá trong vùng đỏ đã nứt gãy. Giới hạn chịu lực chỉ 20 cân. Kích thích thật đấy. Nếu không có hệ thống, người rơi xuống vực chắc chắn là tôi rồi. Đúng là thiết bị hoang dã cực phẩm, nhìn chất lượng này xem. Cả vân phong hóa này nữa. Tất cả đều là của tôi. Phen này lại kiếm được một khoản lớn rồi. Kính báo, ký chủ chú ý, dưới chân 10 mét là đầm nước, nơi trú ngụ của đàn tuyết áp. Vậy thì tôi không khách sáo nữa, bê cả ổ đi thôi, bụng con này toàn dầu ếch quý. Đúng là của hiếm làm đẹp ra. Chết dở, lũ quét rồi, phải chuồn thôi. Đừng có mà giả chết với tôi. Con trai ông cầm 10 vạn rồi, chúng tôi là bác ruột nó đấy. Anh cả cũng như cha, tiền đó phải có một nửa của chúng tôi, hôm nay không đưa 5.000 cho anh họ mày cưới vợ, thì tôi đâm đầu chết ở đây. Còn nữa, bảo Trần Diệp đưa bản đồ đào bảo vật trong rừng sâu đây, vẽ ra cho tôi, việc hái thuốc sau này tôi thầu hết, tiền nong chia 37, tôi 7, nó 3, chưa chết trong tay ác bá, lại chạy đến một lũ sói mắt trắng hút máu, muốn chết à, không còn tôn ti trật tự gì nữa hả, có tí tiền bẩn rồi à, mà cái đuôi đã vểnh lên tận trời rồi, hôm nay không giao bản đồ ra. Chuyện này chưa xong đâu. Thạch Đại Huy, mày đến đây quỳ xuống cho tao. Tôi tưởng ai? Hóa ra là anh họ à? Sao nào? Hôm qua lúc Hắc Hạt Tử cầm dao đòi mạng chúng tôi, các người làm rùa rụt cổ, hôm nay ngửi thấy mùi tiền là chạy đến ngay, đồ chó, láo xược. Mày ăn nói với bác thế à? Bác là anh cả, như cha mày không biết à? Anh họ mày cưới vợ thiếu 5.000, hôm nay mày phải nôn ra cho tao. Ôi giời ơi, bà con ơi ra mà xem này, thằng mất dạy này, nó không nhận cả họ hàng rồi. Kiếm được 100.000 rồi, mà đến bác ruột cũng không thèm ngó ngàng. Hôm nay tao chết ngay tại cái sân này cho mày xem. Bác ruột à? Nửa tháng trước, bố tôi bị đòi nợ, sang nhà bác vay 500 cứu mạng. Các người không những không cho vay, còn thả con chó vàng nhà bác ra, cắn bố tôi mất một miếng thịt. Còn xây tường chặn ngay trong đêm vì sợ lây xui xẻo, món nợ này tôi còn chưa tính với các người đấy. Cút.
Tiền của Trần Diệp tôi, dù có đem cho chó ăn, ném xuống sông cho chìm, cũng không bao giờ cho lũ ăn cháo đá bát các người một xu. Cút, sau này còn dám bén mảng đến cái sân này nửa bước, cái xẻng này sẽ bổ vào đầu các người đấy, cút. Đám ruồi nhặng sau lưng đã dọn sạch. Mai phải lên huyện kiếm tiền thôi. Chính là thằng danh này, hôm qua nó vượt mặt tôi kiếm được 100.000 ở Bảo Chi Đường. Hừ, mai mà nó dám đến. Tao không chỉ cướp hàng của nó đâu, cả cái chân nó nữa. Đây là thạch hộc hoang dã chính gốc. Nơi mọc được thứ này là vùng đất chết đấy. Sao cậu lấy được nó? Còn cả dầu huyết sâm này nữa, đúng là cực phẩm trong các loại cực phẩm. Làm sao có được, chị Thẩm không cần bận tâm. Chị chỉ cần biết là, sau này hàng thượng hạng ở trường Bạch Sơn, chỉ mình tôi, Trần Diệp, lấy ra được, cậu ra giá đi. Trần Diệp, cậu đúng là thần nhân, thạch hộc này tôi trả 5.000 một lạng. Còn huyết sâm kia 2.000 một cân, tôi làm tròn thành 50.000 cho cậu. Hơn nữa, sau này mọi nguồn hàng thượng hạng trong tay cậu. Nhà họ Thẩm tôi bao hết. Thằng danh, 2 hôm nay mày làm mưa làm gió nhỉ? Có hàng tốt mà dám qua mặt tao, đem bán thẳng cho ông chủ tỉnh lẻ, mày tưởng mày là ai? Ở cái huyện này, thu mua lâm sản, không ai là không biết mặt tao, Vương Ma Tử, tao nói thẳng cho mày biết, sau này tất cả hàng mày đào được ở trường Bạch Sơn, chỉ được bán hết cho tao theo giá tao định, bằng không, đừng trách tao lấy đôi chân của mày. Giá ông định là bao nhiêu? 1/10 giá thị trường, tao nể mặt mày lắm rồi đấy, ông liệu hồn đấy, 1/10 giá thị trường. Loại rác rưởi như ông, không có tư cách đụng vào hàng của tôi, rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt, đánh gãy chân nó cho tao. Hệ thống phân tích điểm yếu đã khởi động, đang phân tích hành động đối phương. Là các người tự tìm đường chết. Có hệ thống giúp đỡ, xử lý đám lưu manh này dễ như trở bàn tay. Được. Mày là người hay là ma? Tao cảnh cáo mày, em vợ tao là lãnh đạo trên thị trấn đấy. Nghe cho kỹ đây. Hàng của Trần Diệp này, tao muốn bán cho ai là quyền của tao, còn dám gây sự với tao nữa, tao không chỉ bẻ gãy chân mày, mà còn cắt đứt đường sống của mày. Cút. Trần Diệp, mày cứ đợi đấy cho tao. Đánh trực diện không lại mày, tao không chơi trò tiểu nhân được à? Anh Diệp ơi! Vừa rồi có mấy đứa đi xe máy lạ mặt, ném gạch vào sân mình. Chúng nó còn bảo là cảnh cáo anh đấy, nếu còn không biết điều thì, lần tới nó sẽ ném bom xăng vào nhà đấy. Vương Ma Tử, làm gì thì làm, đừng đụng đến người nhà tao. Mày chạm vào vảy ngược của tao rồi, mày chết chắc rồi. Tao có sức vóc thì làm được gì, có hệ thống nghịch thiên thì sao, một mình tao không thể bảo vệ hết được. Vương Ma Tử, loại địa đầu xa này, chẳng khác nào con chuột cống, thật khó mà đề phòng, tao phải gây dựng thế lực của riêng mình, tao sẽ lập ra luật lệ mới ở trường Bạch Sơn này, nhổ tận gốc lũ cặn bã này, nhưng tao cần một khoản tiền lớn làm vốn khởi nghiệp. Cảnh báo đỏ tuyệt mật vừa kích hoạt, phát hiện linh khí trường Bạch Sơn đang hội tụ mạnh. Làm mới thông tin tối thượng, mục tiêu, nhân sâm núi chín lá hoang dã. Tuổi đời trên 300 năm. Giá trị ước tính không thể đong đếm. Thật kinh thiên động địa. 300 năm. Của quý hiếm đây rồi. Tọa động mục tiêu, lòng núi Lão Hắc Sơn, dưới ưng chủy nhai 3 thước, cách 18 cây số. Sách xưa có câu, 7 lạng là sâm, 8 lạng là bảo vật, củ sâm thần này dễ còn nguyên vẹn, ước tính nặng hơn 9 lạng.
Chỉ cần xảy ra chuyện, cả giới dược hoa hạ sẽ chấn động. Trước đây ở các buổi đấu giá, nhân sâm 150 năm đã bán được giá 10 triệu, củ sâm này mà lộ diện, đừng nói là huyện, ngay cả tài phiệt tỉnh cũng phát cuồng, khéo còn kinh động đến cả kinh thành. Có nó rồi, tôi sẽ gây dựng được đế chế kinh doanh của mình. Cực kỳ nguy hiểm, thông báo cập nhật 1, quanh tọa độ có gấu đen trưởng thành, phát hiện 4 tên săn trộm có súng, đang tiến về phía này. Săn trộm à, xem ra núi sâu không chỉ có báu vật, mà còn có cả quỷ dữ đòi mạng, củ sâm vương này tôi lấy chắc rồi. Không ai cản được tôi. Đợi tôi quay về. Cũng là lúc Trường Bạch Sơn đổi vận. Cảnh báo. Cách 500 mét phía trước, phát hiện 4 kẻ có vũ khí nóng. Yêu cầu chủ nhân ẩn nấp. Hóa ra là lũ lừa mình trồng sâm. Lũ khốn này không chạy đi đâu cả, lại trốn ở Trường Bạch Sơn làm nghề săn trộm. Tam ca, anh em mình vào Lão Hắc Sơn 3 ngày rồi, mới bắt được mấy con trồn thôi, chẳng phải ông bảo quanh ưng chủy nhai có hàng lớn sao? Vội gì, tôi bỏ khối tiền ra mua đấy, tin mật đấy, quanh ưng chủy nhai này chắc chắn có gốc sâm lâu năm, chỉ cần đào được gốc đó, anh em mình nửa đời sau tha hồ hưởng phúc ở miền Nam. Đợi tôi ăn xong lương khô, cầm đồ nghề lên ưng chủy nhai cho tôi, đám liều mạng này cũng nhắm vào gốc sâm đó. Sâm 300 năm tuổi, chúng có 4 đứa, 2 khẩu súng, liều mạng sao được, chỉ có đường chết. Cảnh báo, tọa độ hướng tây bắc 200 mét, một con gấu đen cái trưởng thành, đang kiếm ăn, thời kỳ nuôi con, tính hung dữ cực cao. Có súng à? Hôm nay tao cho chúng mày nếm mùi mượn dao giết người. Gấu đánh hơi còn tính hơn chó. Cực kỳ ghét mùi hắc. Anh ba, mùi gì thế? Sao lại có mùi rượu? Gấu kia, bắn đi, mau bắn đi. Ôi mẹ ơi, cứu tôi với. Đừng giết tôi, tha cho tôi. Kịch hay hạ màn. Giờ đến lượt tôi ra tay. Sâm 300 năm, ta tới đây. Đã tới tọa độ cuối. Mục tiêu ngay dưới chân 30 phân. Chín lá, dấu hiệu của cực phẩm trăm năm. Dây đỏ khóa long. Thần khí không tan. Bảy lạng là sâm. 8 lạng là bảo. Củ này còn dâu, chắc chắn hơn 10 lạng. Sâm quý thực sự đây rồi. Trời đất đổi màu, sâm quý xuất thế. Thứ này mà mang lên tỉnh, ít cũng phải triệu bạc trở lên. Có nó, nền móng đế chế của tôi vững rồi. Anh ma tử, là Trần Diệp, thằng đó ngồi xe của nhà họ Thẩm lên tỉnh rồi, tay còn ôm cái hòm, chắc chắn là hàng khủng, muốn hất cẳng tao để làm giàu à, không đời nào, gọi mấy lão quen trong giới dược liệu trên tỉnh đi, tối nay tao cũng đi đấu giá, tao phải cho nó thân bại danh liệt. Thầy Trần, nhóm giám định đã sẵn sàng. Chúng ta vào thẳng hậu trường, phiền cô Thẩm. Ô, chẳng phải là thằng Trần Diệp ở cái xó núi nghèo, chui ra đó sao? Sao lại mang mấy củ cải trồng trong nhà kính?
mà dám vác mặt đến buổi đấu giá thượng hạng trên tỉnh này, lại bày đặt làm màu à? Vương Cường, ông là cái thá gì, mà dám đứng đây ăn nói hàm hồ? Bảo vệ đâu, cô Thẩm? Cô đừng để thằng danh này lừa, tôi cùng chấn với nó đây, nhà nó nghèo rớt mồng tơi. Mấy hôm trước còn bị đòi nợ suýt chặt tay. Thằng nhãi danh mới ngoài 20 thì có của quý gì, dạo này nhân sâm giả nhiều lắm, đúng là phải đề phòng, nó thì lấy đâu ra đồ tốt, chắc lại lấy keo dán rễ cây chứ gì, sâm giả đấy, mọi người đừng mắc lừa. Nói xong chưa? Nếu ông chủ Vương bảo tôi mang củ cải đến, vậy mời các bậc tiền bối xem cho rõ. Lư đầu này, vân như sắt thép. Trời đất ơi, dễ như dây thép, mà không đứt lấy một sợi, mau nhìn lá này, 1, 2, 3, 9 lá. Tôi hành nghề y 50 năm, chỉ mới thấy trong sách cổ thôi. Xin hỏi cậu, củ này nặng bao nhiêu? Cả đất cả rễ, nặng 12, 13 đồng cân, 7 lạng là sâm, 8 lạng là bảo vật, 10 lạng, đây là vua sâm rồi, thứ sâm quý hiếm cải tử hoàn sinh đây rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể, chắc chắn là dùng keo dán lại rồi, các người bị thằng danh này lừa cả rồi, hỗn xược, đồ ếch ngồi đáy giếng, dám xúc phạm vật báu này à, bảo vệ, ném thằng khốn này ra ngoài cho tôi, buông ra, Trần Diệp, mày đợi đấy, mày cứ đợi đấy. Vua sâm 300 năm tuổi, giá khởi điểm 2 triệu, 2 triệu rưỡi, 3 triệu này, Nam Phương Dược Nghiệp tôi lấy. 5 triệu. 5 triệu, chốt. Chúc mừng bà Thẩm. Có 5 triệu tiền vốn rồi. Trường Bạch Sơn, chuẩn bị đón vua mới đi. Cảm ơn bà con đã ủng hộ. Ai muốn vào rừng hái thuốc, chốc nữa nghe tôi chỉ huy. Bà con, Trường Bạch Sơn là kho báu đấy, nhưng cũng là con hổ ăn thịt người, để đảm bảo an toàn và hiệu quả. Tôi đã chia khu vực trong núi rồi, hôm nay mọi người chỉ hoạt động ở dốc số 1 và thung lũng số 3 phía đông. Tôi đảm bảo, trong đó tuyệt đối không có gấu hay bẫy rắn độc. Trần Diệp giỏi thật đấy, đi theo cậu ấy, đến rắn độc cũng phải tránh đường. Nhớ kỹ quy định của tôi, cây lớn thì đào, cây nhỏ để lại, tuyệt đối không được tận diệt. Ai dám phá quy tắc trong rừng, tôi đuổi thẳng khỏi hợp tác xã. Xuất phát thôi nào. Bác 2, nấm hầu thủ 20 cân, đảng sâm loại 1 5 cân, tổng cộng 120 đồng, cầm lấy đi. Trời đất ơi, tôi sống hơn nửa đời người, bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, chưa từng thấy ai kiếm được hơn 100 đồng một ngày, tất cả là nhờ chú Diệp cả đấy. À không, giờ phải gọi là giám đốc Trần đưa bà con mình làm giàu rồi, giám đốc Trần oai quá. Chà, đám dân làng này. Chính là nền móng vững chắc nhất cho đế chế của tôi. Trần Diệp, mày dám chặn đường kiếm ăn của tao? Tao sẽ bắt cả cái làng này chôn cùng mày. Triệu Tứ, đưa gói bột độc này cho tao. Đổ hết vào nồi canh của xưởng bọn chúng. Rồi lấy mấy cân nấm độc này, trộn vào thùng hàng gửi đi tỉnh cho bọn chúng. Tao muốn thằng Trần Diệp không chỉ gây chết người, mà còn phải thân bại danh liệt. Sướng thật, sáng nay tôi lại đào được 10 cân thiên ma. Chiều nay còn làm được khối việc. Bác ơi, bác làm sao thế? Nguy rồi, trúng độc rồi. Nồi canh có độc. Tất cả tránh ra. Đây là trúng độc thần kinh hiếm gặp. Trạm y tế xã làm gì có huyết thanh, chuyển lên huyện mất 2 tiếng cơ. Họ không trụ nổi nửa tiếng đâu, sẽ suy hô hấp mất. Đi mau. Lấy hết đậu xanh với cam thảo trong kho ra đây. Giã nát rồi vắt lấy chậu nước tỏi, nhanh lên. Nôn ra, nôn hết ra. Cách giải độc này, chuẩn xác quá. Chẳng khác nào thần y. Hệ thống, truy xuất nguồn gốc vật chất. Tra xem ai bỏ độc vào nấm. Đã khởi động truy xuất nguồn gốc. Đang khóa dấu vân tay và phân tử mùi. Mục tiêu là Triệu Tứ ở làng bên. Kẻ thuê là Vương Cường.
Các đồng chí công an, nhìn kìa, xưởng làm ăn thất đức của thằng Trần Diệp làm chết người rồi, nó dùng nấm độc hại người đấy, bắt cổ nó lại ngay. Niêm phong xưởng, bắt tôi sao? Các đồng chí công an, các đồng chí đến đúng lúc lắm. Triệu Tứ, đêm qua chính ông lẻn vào đây bỏ độc đúng không? Vương Ma Tử đưa ông bao nhiêu tiền? Ông nói bậy gì đấy, tôi không có, hừ. Nhựa độc nấm trắng mà ngấm vào da. 3 ngày không rửa sạch được đâu, chỉ cần lấy nước kiềm thử là biết. Tay ông sẽ tím đen ngay. Đồng chí công an ơi, kiểm tra tay hắn đi. Đồng chí công an, là hắn đấy. Là Vương Ma Tử đưa tôi 1.000 đồng bảo tôi làm đấy. Tôi không muốn giết người đâu. Không. Không phải tôi. Vương Ma Tử, ngày tàn của ông đến rồi. Muốn giở trò lách luật với tôi à? Được. Vậy tôi sẽ dùng cách của tôi. Cho ông biết thế nào là đòn chí mạng. Vãn Chu, Vương Ma Tử được thả rồi. Tôi cần cô dùng mọi mối quan hệ trên tỉnh. Ban lệnh phong tỏa cao nhất. Yên tâm đi. Mấy huyện quanh đây, ai dám nhập hàng của Vương Ma Tử? Là đối đầu với nhà họ Thẩm tôi. Đối đầu với Trần Diệp ông. Truyền lời tôi đi, từ hôm nay, giá thu mua lâm sản của hợp tác xã, giá thu mua cứ cao hơn giá thị trường 2 phần, đóng gói hàng hóa phải dùng loại tốt nhất. Tôi muốn Vương Ma Tử không thu nổi một cọng nấm nào, một cân hàng cũng không bán được. Hãy tận hưởng thành quả này đi. Anh Ma Tử, trên tỉnh họ đánh tiếng rồi, ai dính vào hàng của mình là xui xẻo, chẳng ai dám nhận đâu anh, mấy tay thu gom dưới kia chạy sang chỗ Trần Diệp hết rồi, nó trả giá cao quá. Đồ khốn kiếp. Cút ra trả tiền ngay. Khoản vay nặng lãi hôm qua đến hạn rồi. Không trả tiền, tao chặt tay mày. Trần Diệp, mày không cho tao đường sống. Thế thì cùng chết cả đi. Đổ xăng, châm lửa. Thiêu sống thằng danh con Trần Diệp trong đó cho tao. Vương Ma Tử, tao đợi mày lâu lắm rồi. Bỏ vũ khí xuống. Giơ tay lên đầu. Đứa nào nhúc nhích tao bắn. Tao có làm ma cũng không tha cho mày. Làm ma à? Nửa đời còn lại mày vào tù mà làm ma. Giải đi. Được rồi. Mô hình kinh doanh của ký chủ đã hình thành, điểm hy vọng đã đạt cấp tối đa giai đoạn này. Hệ thống đang tiến hành nâng cấp tối thượng, nâng cấp hoàn tất, đã mở khóa tính năng cốt lõi, toàn thư động thực vật quý hiếm, đã định vị tọa độ, chủ nhân có thể chủ động tìm kiếm trong khu vực Trường Bạch Sơn, tất cả động thực vật hoang dã giá trị cao, tìm kiếm mục tiêu theo toàn thư, nghĩa là cả kho báu Trường Bạch Sơn giờ đã mở rộng cửa với tôi rồi. Mục tiêu giá trị cao nhất hiện có thể tìm, ví dụ, đàn ếch mẹ lấy dầu thượng hạng đang trú đông. 2. Mật gấu cực phẩm, xác gấu đen chết già hoặc bệnh tự nhiên. 3. Nhung hươu sao hoang dã cực phẩm, cuối những năm 90, đây toàn là hàng quý, bán theo gram, lại còn là đồ tự nhiên rơi dụng, khỏi lo rủi ro săn bắt. Hệ thống này đúng là vũ khí hạt nhân dành riêng cho tôi.
Trước đây tôi chỉ biết chờ hệ thống ban phát, giờ tôi phải chủ động xuất kích, đã nắm trong tay kho báu trời ban này, nếu chỉ làm kẻ buôn bán nguyên liệu thô, thật quá phí phạm. Tôi sẽ biến Sơn Hào cực phẩm Trường Bạch Sơn này thành thương hiệu thực phẩm chức năng hàng đầu cả nước. Tôi muốn trong thời đại này gây dựng lại đế chế dược phẩm của mình. Cô Thẩm, cô đã sẵn sàng đón nhận kho báu thực sự từ Trường Bạch Sơn chưa? Ngày mai tôi cho cô xem thứ có thể làm chấn động cả nước. Chỉ vỏn vẹn 3 tháng, số vốn đầu tiên của tôi đã biến thành núi vàng thực thụ. Dòng tiền đã vượt 10 triệu rồi. Ối giời ơi, xe hơi kìa. Cả thị trấn mình mới có chiếc đầu tiên đấy. Diệp, à không, giám đốc Trần. Đây là xe của anh à? Tôi mua để đi lại làm ăn thôi. Chẳng đáng là bao, xe 10 mấy vạn mà bảo không đáng là bao. Bà con ơi, năm nay hàng của chúng ta bán chạy lắm ở tỉnh, cuối năm tôi sẽ lì xì cho mỗi người một phong bao thật dày, sang xuân tới tôi sẽ giúp cả làng mình dỡ bỏ nhà tranh vách đất, xây nhà ngói mới hết. Giám đốc Trần muôn năm. Anh Diệp ơi, em biết ngay anh là giỏi nhất mà. Đứng lại đã, anh Diệp, em nhớ anh nhiều lắm. Ngày trước em đi cũng là do bị ép buộc thôi, bố mẹ ép phải đi lấy chồng, nhưng gã đó đối xử với tôi chẳng ra gì, gã còn đánh tôi, trong lòng tôi chỉ có anh thôi, giờ anh thành đạt rồi, mình làm lại từ đầu được không anh? Tôi hứa sau này sẽ chăm sóc anh chu đáo. Diễn xong chưa? Anh Diệp, anh đang trách em sao? Trách cô cũng xứng à? Ngày trước tôi nợ nần chồng chất, hắc hạt tử đến tận nhà đòi chặt tay tôi, cô thì đêm hôm đó bỏ trốn theo đám lưu manh trong trấn, không những vét sạch tiền tôi dành dụm mua nhà, còn cuỗng luôn 500 đồng cuối cùng bố tôi mua thuốc cứu mạng, giờ thấy tôi thành người giàu có, lại chạy về đòi nối lại tình xưa, cô tưởng cho tôi là bãi rác chắc, không phải đâu anh Diệp, anh nghe em giải thích đã, bảo vệ đâu, vào đây. Chuyện cô cuỗng tiền cứu mạng nhà tôi đã báo công an rồi, công an sẽ đến bắt cô bất cứ lúc nào, ném người đàn bà này ra ngoài cho tôi, sau này còn để loại rác rưởi này vào xưởng, hai người cũng cuốn gói mà đi, vâng, thưa giám đốc. Trần Diệp, đồ khốn nạn vong ơn bội nghĩa. Có tí tiền là dở mặt không nhận người quen à? Đồ không được chết tử tế. Loại người này chẳng đủ tư cách làm hòn đá cản đường tôi. Đối thủ thực sự của tôi ở phương Nam. Chào ông chủ Trần, ngưỡng mộ đã lâu. Cái xưởng nhỏ ở thôn này của ông làm ăn cũng xôm phết nhỉ? Ông Triệu lặn lội đường xa đến đây, muốn bàn chuyện làm ăn gì? Nói ngắn gọn thôi. Dược phẩm Hải Khang chúng tôi muốn lấy hàng của ông. Ký xong hợp đồng này, toàn bộ linh chi thượng hạng ông đào ở trường Bạch Sơn, cả nhân sâm nữa, Hải Khang chúng tôi bao hết. Ông Triệu, cái giá này của ông còn thấp hơn 3 phần so với giá tôi bán sỉ cho tỉnh thành hiện tại. Ông đến đây để bàn làm ăn, hay đến để cướp ngày đấy? Ông chủ Trần à? Ông nhìn đời hẹp hòi quá, Hải Khang chúng tôi có kênh phân phối khắp cả nước. Ông bán tốt ở tỉnh thành bây giờ, chẳng qua chỉ là trò trẻ con, nếu không ký với chúng tôi, tin không, Hải Khang chỉ cần một câu, là toàn bộ thị trường phương Nam, ông không bán nổi một lạng hàng đâu, ông Triệu, đây chẳng khác nào điều khoản bá vương, nói trắng ra là, ông chủ Trần, ông cũng chỉ là thằng nhà quê đi thu gom lâm sản thôi, cho ông cái giá này là phúc rồi, Hải Khang coi trọng ông đấy, ký đi, đừng có mà được đằng chân lân đằng đầu. Đồ nhà quê. Ông Triệu, ông có thấy mình quá đề cao Hải Khang không? Ông định làm gì? Không ký hợp đồng, ông sẽ chẳng có mà húp cháo đâu. Hàng của Trần Diệp tôi chưa bao giờ thiếu người mua. Định lấy thị trường miền Nam ép tôi à? Được, vậy chơi lớn đi. Chúng ta cá cược một phen. Trong 3 ngày, tôi sẽ mang ra một món, khiến cả giới dược liệu miền Nam phải tâm phục khẩu phục, quỳ xuống cầu xin mua món bảo vật vô giá này. Nếu tôi không làm được, toàn bộ dược liệu cực phẩm ở trường Bạch Sơn sau này, Trần Diệp tôi không lấy một xu, biếu không cho Hải Khang các ông. Trần Diệp, ông điên rồi à? Bảo vật vô giá. Ông chủ Trần,
Ông có phải là củ sâm 300 năm tuổi lần trước ông bán, Hải Khang chúng tôi không phải chưa từng thấy, muốn chúng tôi quỳ xuống cầu xin ông, nằm mơ đi, nếu tôi mang ra được. Hải Khang các ông muốn mua hàng của tôi, giá thu mua phải cao hơn giá cũ, phải trả gấp 3 giá thị trường cho tôi, phải đặt cọc trước, giao hàng sau, được. Tôi đại diện Hải Khang ký kèo cá cược này. 3 ngày nữa để xem thằng nhà quê như cậu, lấy gì khiến tôi phải tâm phục khẩu phục, đi thôi. Trần Diệp, cậu nóng vội quá rồi. Dược liệu quý hiếm nào mà bọn họ chưa từng thấy chứ? Chỉ có 3 ngày, cậu lấy đâu ra thứ để trấn áp bọn họ? Vãn Chu, chuẩn bị bao tải mà đựng tiền đi. 3 ngày nữa, tôi sẽ khiến đám người phương Nam đó phải dâng tiền tận tay. Hệ thống, mở tìm kiếm cấp cao nhất. Lọc bỏ mọi dược liệu thông thường. Chỉ tìm trong dãy Trường Bạch, thứ dược liệu cực phẩm trăm năm có một. Cảnh báo, cảnh báo. Đã tìm thấy mục tiêu tọa độ đỏ cấp cao nhất. Xác nhận thái tuế sống trăm năm, sách cổ ghi chép, niên đại ước tính trên 500 năm. Hoạt tính sinh học cực cao, huyết thái tuế cực kỳ hiếm gặp. Chính là nhục linh chi trong bản thảo cương mục của Lý Thời Trân, sắc đỏ như san hô, chạm vào như thịt gà, thứ này ở hậu thế được gọi là thần vật trường sinh trái quy luật tự nhiên, đừng nói là doanh nghiệp phương Nam, mang ra thế giới là gây chấn động địa cầu, tọa độ đỉnh chính trường Bạch Sơn, Du Lâm, trong hang động ngầm dưới nước, cách 45 cây số, cực kỳ nguy hiểm, cảnh báo, hang sâu thiếu oxy trầm trọng, 2, xoáy nước ngầm dày đặc, ngàn cân treo sợi tóc. Hải Khang dược nghiệp, con cá mập phương Nam. Tôi không chỉ thắng vụ cá cược này, mà còn dùng thái tuế 500 năm này, mở ra đế chế sinh học của tôi. Cảnh báo, phía trước 15 mét có xoáy nước mạnh, mau áp sát cánh trái mà tránh. Chậm 1 giây thôi là tôi đã tan xác rồi. Còn 50 mét nữa tới hang mục tiêu. Phải ngoi lên khe đá phía trên. Sống, đỏ như san hô. Huyết thái tuế 500 năm tuổi. Vạn vật đều có linh tính, để lại cho đường sống, tiếp tục tu dưỡng dưới đáy trường Bạch Sơn này đi. Triệu Tứ, Hải Khang dược nghiệp, chuẩn bị đi. Run sợ đi. Thẩm tổng, đến giờ rồi. Xem ra Trần Chủ tịch chẳng lấy ra nổi bảo vật gì đâu, chắc xấu hổ quá nên chạy mất rồi. Theo thỏa thuận cá cược, từ nay toàn bộ dược liệu quý ở xưởng cậu ta, Hải Khang chúng tôi xin nhận hết. Triệu Hải, ông đừng có mà quá đáng, Trần Diệp cậu ấy. Triệu tổng vội gì chứ? Kịch hay mới bắt đầu thôi. Hừ, bày đặt làm trò. Để tôi xem, ông đào được thứ rác rưởi gì từ xó núi ra mà dám đòi tôi tâm phục khẩu phục, cho ông mang tầm mắt đây. Đây là thứ gì? Xích nhược san hô. Thịt hoạt hóa cơ thể. Linh chi, đây là thái tuế. Huyết thái tuế còn sống. To thế này. Phải mấy trăm năm tuổi rồi. Bảo vật vô giá. Đúng là bảo vật vô giá thật. Triệu tổng, thứ này đủ để Hải Khang các ông tâm phục khẩu phục chưa? Phục, tôi tâm phục khẩu phục. Trần Chủ tịch, ông đúng là thần nhân. Huyết thái tuế này, Hải Khang chúng tôi xin trả giá 10 triệu, được không? 20 triệu, tôi mua, ông nằm mơ à? Thái tuế này tôi để trấn giữ cửa hàng, không bán cho ai cả, nhưng thỏa thuận cá cược của chúng ta. Ký ngay bây giờ đi. Ông Triệu, hợp tác vui vẻ. Cửa ở đằng kia, tôi không tiễn. Đơn hàng của khách phương Nam tuy có lãi, nhưng bán nguyên liệu mãi chỉ là đáy chuỗi cung ứng.
Toàn là tiền mồ hôi nước mắt, tôi có huyết thái tuế 500 năm tuổi này, lại có vô số công thức thảo dược bí truyền của trường Bạch Sơn, nếu chỉ làm kẻ buôn đi bán lại, thật quá phí phạm của trời. Năm 98 này, tôi sẽ khởi động lại đế chế sinh học của mình, đế chế của riêng tôi, dầu ếch hoang dã kết hợp linh chi tím, lại thêm hoạt tính từ dịch tế bảo thái tuế, dung dịch tảo thái tuế này mà ra mắt, sẽ làm đảo lộn thị trường thực phẩm chức năng thời này. Hợp đồng với Phương Nam đã ký rồi, nhưng tôi định dẹp hết mấy xưởng sơ chế trong làng. Dẹp đi, đó là con gà đẻ trứng vàng đấy. Ông điên rồi à, tôi không cam tâm chỉ làm kẻ cung ứng, để người ta nắm thóp đường làm ăn, tôi sẽ xây dựng dây chuyền sản xuất hiện đại, vô trùng, làm thuốc đông dược thành phẩm thực thụ, tôi sẽ lập một tập đoàn dược phẩm, thâu tóm toàn bộ thị trường cả nước, thành lập tập đoàn, việc này cần vốn lớn với đội ngũ tinh nhuệ. Cô góp 30 triệu, thêm cả kênh phân phối của cô nữa, tôi góp công thức thái tuế, cùng toàn bộ tài nguyên quý ở trường Bạch Sơn, cổ phần chia đôi. Tên tập đoàn tôi cũng nghĩ xong rồi, gọi là Diệp Chu Sinh vật. Được, tôi, Thẩm Vãn Chu, sẽ theo anh đến cùng. Trần Chủ tịch, thời gian của chúng tôi quý lắm. Anh bỏ đống tiền ra, lôi chúng tôi từ tỉnh lên tận cái xó trường Bạch Sơn này, chỉ để xem cái xưởng thuốc làng xã này thôi sao? Đông y dưỡng sinh à? Hừ, chẳng qua là trò lừa mấy ông bà già. Các vị đều là bậc lão làng, tôi, Trần Diệp, là kẻ thô kệch, chẳng hiểu lý lẽ cao siêu gì, tôi chỉ tin sự thật hơn lời nói. Mời viện sĩ xem qua, đây rốt cuộc có phải trò lừa bịp không? Đây là tế bào gì? Khả năng tự phân chia và phục hồi của nó thật sự gấp trăm lần tế bào thường, mà hoàn toàn không có dấu hiệu lão hóa. Đây là kỳ tích sinh học phá vỡ giới hạn Hayflick. Đây gọi là nhục linh chi, hay còn gọi là tế bào thái tuế, mà trong tay tôi đang giữ bản thể của nó, lại còn dồi dào vô tận. Thưa các bậc lão thành, chỉ cần các bác chịu về đội nghiên cứu Diệp Chu, mấy lát thái tuế này, cả nhân sâm, linh chi thượng hạng ở trường Bạch Sơn, tôi xin cung cấp hết để các bác nghiên cứu. Chưa hết đâu, mỗi người lương 500.000, cấp nhà, cấp xe đầy đủ, thuốc ra lò, tôi chia thêm cổ phần. Chú Trần, đừng nói 500.000, chỉ cần được nghiên cứu vật báu này, tôi bù tiền cũng làm. Cái thân già này, tôi xin bán cho Diệp Chu, hợp tác vui vẻ. Các bác đã sẵn sàng thay đổi nền y dược nước nhà chưa? Chú Trần, nói đôi lời đi, chú là tỷ phú trẻ, tỉnh ta, có bí quyết gì không? Tôi, Trần Diệp, từng là kẻ phá gia chi tử, từng bị người ta cầm dao dí nợ. Hôm nay tôi đứng được ở đây, không phải vì tôi tài giỏi gì, mà nhờ mảnh đất trường Bạch Sơn này nuôi dưỡng tôi. Trước đây, sâm trăm năm chúng ta đào được, chỉ bán rẻ như cho người ngoài. Hôm nay tôi xin hứa, chừng nào còn Trần Diệp này, dược liệu trường Bạch Sơn sẽ không bao giờ bị rẻ rúng. Một cọng cỏ cũng không để người ngoài ép giá. Chúng ta phải biến nơi này thành kho báu, để cả thế giới phải biết, núi xanh nước biếc chính là vàng bạc. Một gã chọc phú đào đất từ rừng sâu, mà cũng đòi dạy đời tôi sao? Cái thuốc mới của nó mà ra thị trường, đế chế thực phẩm chức năng của tôi coi như xong. Thưa ông Vương, giờ ta tính sao? Nó chẳng phải đang tuyển người sao? Dùng tiền thuê gián điệp thương mại giỏi nhất, trà trộn vào phòng thí nghiệm của tập đoàn Diệp Chu, dùng mọi thủ đoạn, lấy bằng được công thức tuyệt mật đó cho tôi phải ra hàng trước, dìm chết nó. Trần Diệp ơi là Trần Diệp, mày có phòng bị kỹ đến đâu, chẳng phải vẫn để tao lẻn vào sao? Phát tài rồi, ông chủ Vương hứa với tôi, lấy được cái này sẽ cho tôi 50 vạn mua nhà. Vương Đức Phát của tập đoàn Khang Vạn Trù. Ông chỉ phái thằng ngu này đến ăn trộm thôi sao? Mày tưởng mày lấy được cây hái ra tiền à? Thực ra, mày lấy đi lá bùa đòi mạng tao viết cho mày đấy. Được lắm. Được, đây chính là bài tẩy của Trần Diệp, mau đổ 10 triệu vào mua nguyên liệu. Cho tất cả dây chuyền chạy hết công suất, tôi phải ra hàng trước Trần Diệp, dùng công thức đó, đánh sập tập đoàn Diệp Chu cho tôi. Trần Diệp, hỏng bét rồi. Thằng cha Lý Cương là gián điệp kinh tế, công thức của chúng ta bị cuỗm mất rồi, tập đoàn Khang Bách Tường đã tung hàng ra thị trường rồi, quảng cáo rầm rộ khắp nơi, thành phần y hệt của mình, bao nhiêu vốn liếng đổ sông đổ bể hết rồi. Vãn Chu, bình tĩnh nào. Ngồi xuống uống chén trà đã, giờ này còn tâm trí nào nữa, anh vẫn còn uống trà được à? Chúng ta sắp phá sản đến nơi rồi. Phá sản sao? Thứ chúng lấy đi, là thứ tôi cố tình bày ra cho chúng đấy. Bùa đòi mạng. Bùa đòi mạng.
Tôi biết tỏng nó là gián điệp từ lâu rồi, công thức trong kết sắt ấy là tôi đã cố tình sửa đổi. Tôi cháo vị cam thảo dại trung hòa nhân sâm bằng loại cỏ giả trông y hệt, nhưng sau khi chiết xuất áp suất cao, nó sẽ gây phản ứng đào thải cực mạnh. Quan trọng nhất là trong đó chẳng có chút thái tuế độc quyền nào của tôi cả. Thuốc này nếu sắc uống bình thường, cùng lắm chỉ đau bụng thôi, nhưng nếu làm thành thuốc uống nồng độ cao, người uống vào không những chẳng khỏe lên mà còn gây đánh trống ngực, nôn mửa dữ dội. Trời ơi, cậu đúng là giết người không dao. Chấn động, hãng dược phẩm lâu đời Khang Bách Thành có sai sót nghiêm trọng trong phối hợp dược liệu, gây ra phản ứng phụ hàng loạt, cơ quan chức năng đã phong tỏa toàn bộ nhà máy. Trần Diệp, thủ đoạn của cậu thật tàn nhẫn. Tôi thua rồi, tôi phá sản thật rồi. Thương trường như chiến trường. Vương Đức Phát, tiếp sau làm ăn nhớ mở to mắt ra. Giám đốc Trần, đám giả đó bắt nạt người quá đáng. Chủ quán Đồng Đức Đường đã ngầm ra lệnh, ai dám làm đại lý cho sản phẩm Diệp Chu chúng ta, sẽ bị các hãng dược cả nước liên kết cắt nguồn hàng. Đám đại lý đó còn chẳng dám nhìn chúng ta lấy một cái. Đây rõ ràng là cạnh tranh không lành mạnh. Trần Diệp, không thể ngồi chờ chết được. Chúng ta đưa luật sư đến ban tổ chức mà kiện. Kiện à? Đó là việc của kẻ yếu. Đến đó chỉ tổ cho họ cười vào mặt. Ôi chà, chẳng phải ông chủ quê mùa từ Đông Bắc đây sao? Nghe nói các người đào được mấy cọng cỏ dại mà đã dám vác mặt đến kinh thành phá đám rồi à? Này cậu trẻ, nghề dược liệu này cần phải có bề dày và truyền thống. Ở đất kinh thành này, nếu Đồng Đức Đường tôi không gật đầu thì các người đừng hòng bán được một hộp thuốc, mau thu dọn hành lý mà cút về núi đi. Nền tảng với truyền thống à? Trước thực lực tuyệt đối, mọi sự phong tỏa chỉ là hổ giấy. Ông định làm gì? Buổi tọa đàm chiều nay, tôi sẽ cho đám người đó, những kẻ ếch ngồi đáy giếng này, tận mắt thấy thế nào là đòn giáng hạ cấp thời đại. Tôi sẽ khiến cái biển hiệu họ tự hào nhất hôm nay phải vỡ tan tành. Thưa các vị, viên sâm nhung trăm năm của Đồng Đức Đường chúng tôi, dùng sâm rừng Trường Bạch Sơn 30 năm tuổi, bổ khí an thần, đứng đầu cả nước, ai dám tranh tài? Sâm 30 năm tuổi, mà cũng dám huênh hoang là nhất cả nước sao? Hỗn xược, thằng danh con này, dám phá đám Đồng Đức Đường của tôi à? Không nói nhiều nữa, đây là dung dịch Thái Tuế Linh của tập đoàn Diệp Chu và lát sâm núi trăm năm, tôi không quan tâm hôm nay các ông ký với ai. Tôi chỉ dùng hiệu quả thuốc để nói chuyện. Thưa bác, nếu bác dùng viên sâm nhung của Đồng Đức Đường, bao lâu thì thấy hiệu quả? Theo lý thuyết Đông y, ít phải nửa tháng điều trị mới thấy kết quả. Chậm quá, bác uống thử thứ này đi, 5 phút không hiệu quả. Tôi, Trần Diệp, đập nát biển hiệu Diệp Chu ngay tại chỗ. Trời ơi, đây đúng là nước thần, tôi thấy luồng hơi nóng chạy khắp người, khỏe khoắn cả người, mệt mỏi tan biến hết. Tim cũng đập ổn định rồi. Vân sát hình hoa cúc này, đây đúng là sâm núi hoang dã trăm năm. Không, không thể nào, sâm 30 năm sao sánh được với sâm vương trăm năm. Biển hiệu Đồng Đức Đường của tôi tiêu rồi, thưa các vị đại lý, hàng của tôi cứ bày lên quầy là hết sạch, sẽ bị tranh mua hết, ai muốn kiếm tiền thì qua quầy tôi ký hợp đồng. Trần Tổng, để cho tôi 10 triệu tiền hàng. Tôi lấy quyền đại lý Hoa Đông, 50 triệu trả đủ. 5 tỷ tiền vốn thu về này, tôi hiểu rõ một đạo lý, nếu cứ để khai thác bừa bãi, kho báu Trường Bạch Sơn tổ tiên để lại, sớm muộn cũng cạn kiệt, tài sản thực sự là quyền kiểm soát tuyệt đối tài nguyên. Phải lập khu bảo tồn, gieo trồng, bảo vệ giống nòi. Từ hôm nay, 8 ngọn núi này đã là khu bảo tồn tư nhân hợp pháp của Trần Diệp tôi. Tại khu rừng này, ở đây, tôi là luật, tôi là vua. Chúc mừng anh, chỉ trong thời gian ngắn, anh đã thành chủ nhân thực sự của cánh rừng này. Giờ đây, chẳng tay buôn nào dám bén mảng tới đất của anh nữa. Đây mới chỉ là bắt đầu. Xưng bá ở vùng Đông Bắc thì thấm tháp gì, đế chế sinh học của chúng ta sớm muộn sẽ vươn ra thế giới, khiến cả thế giới phải run sợ. Có lũ sói ngoại quốc không biết sống chết, đang nhăm nhe miếng mồi của tôi.
Tôi là Lý Trà Đức, giám đốc điều hành tập đoàn đa quốc gia Tát Khoa tại châu Á. Chúng tôi rất quan tâm đến tập đoàn Diệp Chu của anh, cùng với quyền khai thác 8 ngọn núi ở trường Bạch Sơn anh vừa giành được. Chúng tôi rất hứng thú. 10 tỷ nhân dân tệ. Chỉ cần anh ký vào hợp đồng này, toàn bộ công thức thuốc của tập đoàn Diệp Chu và trường Bạch Sơn sẽ thuộc về tập đoàn Tát Khoa. Đây là số tiền mà những kẻ làm ăn nhỏ lẻ như các anh, có làm 10 đời, trăm đời cũng không mơ thấy được, ký đi, không những thành tỷ phú ngay lập tức, tôi còn phá lệ, lo thẻ xanh nước ngoài cho cả nhà anh, để anh được sống cuộc đời thượng lưu thực thụ, đống rễ cây đào từ bùn đất đó, bán cho tập đoàn Tát Khoa chúng tôi, mới là nơi xứng đáng nhất cho chúng. Mục đích thực sự của tập đoàn Tát Khoa là thu mua, để chiếm đoạt huyết thái tuế sống ở trường Bạch Sơn và gen của hàng trăm loại dược liệu quý hiếm ở âm Bắc. Một khi cướp được rồi, chúng sẽ đăng ký bằng sáng chế quốc tế, rồi quay lại bóp nghẹt sự phát triển của y dược Hoa Hạ, độc quyền toàn bộ thị trường thế giới. Hãy chọn cho khôn ngoan, chẳng ai từ chối được 10 tỷ của tập đoàn Tát Khoa đâu, ký đi. Ông điên rồi à? Ông dám xé hợp đồng 10 tỷ của tập đoàn Tát Khoa sao? Xé thì đã sao? Về mà bảo với lũ các người, lũ hút máu ở tập đoàn Tát Khoa ấy. Trường Bạch Sơn là của chúng tôi. Từng cây nhân sâm trong núi này, từng con ếch rừng, thậm chí từng nắm đất, đều là báu vật vô giá tổ tiên để lại. Muốn cướp đoạt gen, bóp bẹt Hoa Hạ chúng tôi ư, nằm mơ giữa ban ngày đi. Trần Diệp tôi dù có nghèo đói đến chết, cũng quyết không làm kẻ bán nước. Báu vật tổ tiên để lại, một cọng cỏ tôi cũng không bán cho lũ người ngoài các ông. Cút đi. Cút khỏi Hoa Hạ, cút đi, lũ người Hoa Hạ ngu xuẩn. Ông sẽ phải trả giá đắt cho sự ngu dốt của mình. Tôi thề từ mai, hàng của các người đừng hòng bước chân vào đất nước này. Tôi sẽ dùng 1 tỷ đô đè bẹp các người, khiến công ty các người phá sản trong 1 tháng. Bảo vệ, tống cổ mấy thứ rác rưởi ngoại bang này, cùng xe cộ ra khỏi trường Bạch Sơn ngay. Rõ, anh em đâu, ném chúng ra ngoài. Cút đi. Trần Diệp, lời gã Lý Trà Đức nói là thật đấy. Tập đoàn Tát Khoa thế lực quá lớn, chúng ta sắp gặp đại họa rồi. Vậy thì chiến thôi, Tây y chú trọng điều trị trúng đích, để tôi cho chúng thấy, thế nào là đòn giáng hạ cấp từ y học cổ truyền Hoa Hạ. Tập đoàn Tát Khoa đe dọa dòng nguyên liệu Khải Sắt Lâm. Tổng giám đốc Thẩm, tôi xin lỗi, tập đoàn Tát Khoa đã lên tiếng, ai bán thuốc của các người sẽ bị phong sát, chúng tôi xin hủy đơn. Trần Diệp, tập đoàn Tát Khoa muốn dùng tiền đè chết chúng ta. Đường xuất khẩu bị chặn đứng, thị trường trong nước cũng bị 1 tỷ đô của chúng đánh sập rồi, cứ đà này, nhiều nhất nửa tháng nữa, dòng tiền công ty sẽ cạn kiệt hoàn toàn. Trần Diệp, nhìn cơ nghiệp của ông sụp đổ dần, thấy sao? Tôi đã cảnh cáo ông rồi, từ chối tập đoàn Tát Khoa chỉ có đường chết, giờ quỳ xuống cầu xin tôi đi, biết đâu tôi còn bỏ ra 10 triệu, mua lại cái nhà máy nát của ông, muốn dùng chiến tranh giá cả để hạ tôi sao? Được, vậy tôi lật tung bàn cờ của chúng luôn. Tây y chú trọng điều trị trúng đích, dữ liệu mù đôi à, để tôi cho chúng thấy, thế nào là nghiền nát bằng y học cổ truyền Hoa Hạ, nhưng chúng ta lấy gì để nghiền nát đây? Hệ thống, quét cấp độ cao nhất. Đã khóa mục tiêu, Long huyết băng liên, dược vương ngàn năm. Dưới miệng núi lửa Hồ Thiên Trì, đỉnh trường Bạch Sơn, nơi giao thoa băng hỏa, cách 60 cây số, dự kiến công hiệu, đảo ngược, lão hóa, tái tạo miễn dịch, không thể chậm trễ. Cảnh báo, nhiệt độ nước thay đổi đột ngột, ký chủ có nguy cơ sốc nhiệt tử vong rất cao. Dược vương ngàn năm, Long huyết băng liên đã lấy được. Công nghệ chiết xuất tế bào vượt thời đại năm 2026, cộng thêm thần vật ngàn năm của đất trời này. Diệp Chu sinh mệnh số 1 đã thành công. Đây không chỉ là thực phẩm chức năng, đây là thứ có thể kích hoạt trực tiếp enzyme telomere của cơ thể, thần dược đảo ngược lão hóa. Công nghệ này vượt xa thời đại hàng chục năm. Cuộc phản công bắt đầu rồi.
Đây là ơn trên ban tặng. Sản phẩm sinh mệnh số 1 của tập đoàn Diệp Chu không hề có tác dụng phụ. Kéo dài tuổi thọ tế bào thêm 30%. Đây là kỳ tích vĩ đại nhất thế kỷ này. Đây là một sự im lặng đáng sợ. Trước sự cám dỗ của Trường Sinh, mọi lệnh phong tỏa của tư bản quốc tế chỉ là giấy lộn. Các nước Âu Mỹ buộc phải gỡ bỏ lệnh cấm tập đoàn Diệp Chu. Tổng giám đốc Lý Trà Đức. Nghe nói ông bị sa thải vì quyết định sai lầm à? Trần Diệp, cậu dùng yêu thuật gì thế? Chúng tôi đã ném vào đó cả tỷ bạc, sao có thể thua mấy cọng cỏ chứ? Mấy thứ rác công nghiệp hóa chất của các người. Trước bề dày ngàn năm của Hoa Hạ. Chẳng đáng xách dép cho tôi. Ký đi. Mười mấy nhà máy dược các người đầu tư ở Hoa Hạ, cùng các trung tâm nghiên cứu, tập đoàn Diệp Chu tôi thu mua hết với giá 1/10. 1/10, cậu là cướp à? Đúng, tôi đang cướp của ông đấy. Tôi nhớ là tôi đã cảnh cáo ông rồi, kẻ nào phạm đến Hoa Hạ không chỉ phải cút đi, đến cái quần lót cũng phải để lại cho tôi. Ông không ký, mai ngân hàng sẽ siết sạch tài sản của ông. Đến tiền mua vé máy bay về nước ông cũng chẳng còn. Trận này không chỉ thắng cuộc cá cược, mà còn đưa ngọn cờ Đông y, cắm thẳng lên đỉnh cao y dược thế giới. Thiên hạ đã định, đến lúc thực hiện lời hứa đó rồi. Trần Diệp. Đây. Vãn Chu, tôi từng là kẻ nợ nần chồng chất, từng là thằng nhóc nghèo bị người ta dí dao lên thớt, là em, lúc tôi khốn cùng nhất đã cho tôi vốn liếng đầu tiên, cũng là em cùng tôi đối đầu với bọn tài phiệt, vượt qua cửa tử, tập đoàn của tôi tên Diệp Chu, đời tôi cũng chỉ có mình em. Lấy tôi nhé, để tôi dùng trường Bạch Sơn này, dùng cả đời Trần Diệp này, để che chở cho em một đời bình yên, được không? Em đồng ý. Diệp, chúc mừng tân hôn. Sớm sinh quý tử nhé. Tôi đã thắng cả thiên hạ, và cũng thắng được em, nhưng đây chưa phải là kết thúc. Ơ kìa, anh Trần. Chúc mừng tập đoàn Diệp Chu đạt giá trị nghìn tỷ, là ông trùm dược phẩm trẻ nhất Hoa Hạ. Anh dự định làm gì tiếp theo? Là lấn sân sang bất động sản, hay là mở rộng ra nước ngoài? Tôi chỉ muốn nghỉ ngơi thôi. Tôi sẽ đưa vợ về trường Bạch Sơn, xem năm nay ếch rừng có béo tốt không. Hệ thống, kiểm tra chỉ số sinh thái trường Bạch Sơn. Tinh, chỉ số sinh thái khu lõi trường Bạch Sơn đạt mức hoàn hảo. Số lượng động vật hoang dã đang hồi phục ổn định, ký chủ đã hoàn thành nhiệm vụ bảo vệ tối thượng. Anh đang nghĩ gì thế mà thẫn thờ vậy? Đang nghĩ về ngọn núi này, kiếp trước kiếp này như một giấc mộng dài. Tôi từng nghĩ, tiền bạc chỉ là những con số vô hồn trong thẻ. Nhưng giờ tôi hiểu rồi. Các cụ nói cấm có sai. Núi xanh nước biếc này mới chính là kho báu thực sự của chúng ta. Kho báu thực sự. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của
những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí, mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình Luận Phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim, mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình Luận Phim Channel.